thì các người ta sẽ tưởng tượng ra cái từ như kiểu là cái potatoes. Hình như cô Linh bị thoát ra rồi đúng không chị Gấm? Các bạn ơi, không biết, chắc các bạn đợi xíu ha. Hình như cô Linh bị thoát ra rồi. Đúng rồi, cô Linh bị thoát ra rồi. Không biết ở đây có một cái nick là Linh Nguyễn, không biết. Linh Nguyễn không phải. Chắc cô bị rớt mạng. Hay là trong khi cô vào rồi này chị cho cô làm co-host đi chị. Chị Gấm ơi, cô vào rồi ấy chị Gấm. Rồi bây giờ em mở file nghe này ha cô, hay là để cho mọi người đọc. Được rồi. Bây giờ em có một số từ cho các bạn nhé. Ví dụ như các bạn shift xong ạ. Thì vì ở các nước ví dụ như ở Canada hoặc là Mỹ đi, thì cái chips của nó, khi mà các bạn nói chips ở đây sẽ tưởng tượng ra đây cái potato chips là cái khoai tây chiên, hoặc là các bạn gọi là snack. Nhưng mà ở ví dụ như Anh thì chips của nó sẽ là những cái French fries này. Và cái khoai tây mà các bạn ăn ở McDonald's hoặc là những cái fast food thì nó sẽ có cái đấy chính là French fries. Thì tùy vào các nước, tùy vào cái nước, cái nơi mà bạn đến thì cái cách gọi của nó sẽ là khác nhau một chút. Một cái nữa là ở Canada thì thấy có một cái món người ta gọi là poutines, là cái potato chips này đó, sau đó người ta có đổ cái sauce lên và một ít cái cheese ở trên nữa là poutines. Thì các bạn sẽ nghe cái phần này nhé, cùng một file này đấy ạ, từ 5 phút 50 ạ. Track 11. Track 15. When it's ready, put the crumble mixture on top of the fruit and bake it all in the oven for 30 minutes. Track 15. Hello everyone. Welcome to the university. I hope you're settling in and beginning to find your way around. I know a lot of students find it hard to adapt to the food, so I thought I'd tell you about a couple of popular English meals that you might hear about. Well, actually, you might have heard of the first one already. It's really popular. It's fish and chips. Fish and chips are fried in deep fat, so it's actually very greasy and not at all healthy. But it's still very popular, especially on a Friday night. That's when a lot of people get their fish and chips from the fish and chip shop and take them home to eat. Another traditional meal, which is definitely healthier, is Sunday lunch. In England, Sunday lunch is usually some kind of roast meat with vegetables. Traditionally, families have their Sunday lunch at home, but these days, quite a lot of families have Sunday lunch in a restaurant. Track 16. Section 2. You will hear part of an introductory talk on nutrition. In the exam, Slide trước rồi chị. Adapt. Adapt nó là một cái ví dụ như mình thay đổi để mình phù hợp với một cái môi trường khác, để adapt. Adapt khác adopt nha.
Adopt là nhận nuôi ạ. Dạ, đúng rồi, adopt. AD. Deep đúng không? Deep của nó nhớ cái từ mình có cho các bạn trước đó, deep fry á. Deep fat là cái món chiên ngập dầu. Rồi greasy này, greasy là rất là nhiều dầu mỡ đấy. Nên là nó không có healthy. Em một từ khá hay của cái chân ở dưới này, greasy. Đúng rồi, tiếng Anh thì có những cái từ nó hơi bị giống nhau. Nên nhiều khi mình đánh vần không cẩn thận là cũng sẽ bị sau một cái nghĩa rất là khác. Rồi câu thứ 3 đúng không, là healthy. Rồi, Friday night. Friday nếu mà trong phần thi IELTS thì Friday các bạn nhớ cái hoa chữ Friday ạ. Wait, roast meat and vegetables của số nhiều ấy, số 6 có số nhiều. Roast meat và vegetables. Rồi, khá là ổn đúng không ạ? Thì tiếp tục mình sẽ nghe qua file tiếp theo. Bên này khác bên kia đúng không cô? Ở đây nghe thuốc thứ 7 ạ. Rồi các bạn thấy không, có healthy eating này. Thì ví dụ như là healthy eating nó thì liên quan nutrition này, những cái ăn mà kiểu chế độ ăn mà có rất là healthy đúng không? Người nói healthy thì sẽ có liên quan đến dinh dưỡng, nutrition này. Thì ở đây các bạn có thể dùng những cái mà để thay đổi khi mà các bạn nói đúng không, trong IELTS hoặc là trong khi viết ấy, thì các bạn sẽ phải thể hiện ra là mình có một cái khả năng những từ vựng tiếng khá là ổn. Thì ở đây có eating này thì mình sẽ có thể kết hợp được với một số từ như là eating pattern này, routine và habit. Các bạn có thể kết hợp những cái từ này được vào với nhau. Rồi nghe file này, no more towards. Ở đây mình cũng có ghi một cái note cho các bạn luôn, đó là về cái vấn đề là intolerance và cái allergy. Thì hai cái này nó khác nhau nhé. Ví dụ như lactose hoặc milk intolerance là như kiểu các bạn cái dạ dày của mình ấy, nó không hấp thụ được những chất liên quan đến như thế này. Còn allergy là các bạn bị dị ứng ấy. Mình bị dị ứng thì khi mà mình ăn một cái gì vào, mình sẽ cơ thể của mình nó sẽ bị phản ứng lại đúng không, bằng kiểu như là nó ngứa này, hoặc là cổ họng của mình nó sẽ bị rất là ngứa và nó nhiều khi là nó sẽ bị ra là khó thở. Thì đây là hai cái khác nhau. Rồi mình sẽ nghe phần này nha. Quite a lot of families have Sunday lunch in a restaurant. Track 16. Section 2. You will hear part of an introductory talk on nutrition. In the exam, you will have 20 seconds to look at questions 1 to 4. Listen carefully and answer questions 1 to 4. Good afternoon. Many people in the Western world eat the wrong food, and they eat far too much of it. So, the topic of my lecture today is healthy eating. I'll divide my talk into 3 parts. Firstly, I'm going to define what I mean by healthy eating. After that, I'll go on to talk about why people don't eat properly. And then I'll finish my lecture with some ideas for improving the situation. Right. So, what do I mean by healthy eating? Well, some people might think it means eating a lot of meat. Of course, vegetarians wouldn't agree with this. They think eating meat is very unhealthy. Other people think that eating a lot of cabbage is good for you, or a lot of salad. Well, naturally, cabbage, salad, and meat can all be part of healthy eating. But for me, healthy eating means 2 things. One is eating a balanced diet, and the other is eating the right amount of food.
In my opinion, a balanced diet means eating a variety of foods, including meat, vegetables, fruit, cereals, and dairy foods. Obviously, the amount of food we should eat is more difficult to decide. It depends a lot on how active we are. Before you hear the rest of the talk, Mình cũng nói cho bạn một cái nữa này, nó là vegetarian và vegan là khác nhau nhé. Ví dụ như vegetarian thường thường là sẽ liên quan, các bạn sẽ có thể tiêu thụ được một số những cái sản phẩm, ví dụ như là trứng này, hoặc là sữa ấy. Còn vegan có người ta ăn thuần chay luôn. Vegan là chỉ có ăn tất cả những cái sản phẩm nào liên quan đến động vật là người ta sẽ không có ăn nữa. Đấy là vegan. Còn vegetarian thì có thể là người ta sẽ ăn được cả những cái liên quan đến thẳng như kiểu là trứng á, mà như kiểu trứng công nghiệp á thì người ta sẽ vẫn ăn. Đúng rồi, câu thứ nhất là eat properly, đúng không? Theo chị này, chị nói là trong hôm nay sẽ có bài nói và phát biểu của chị speech của chị đó, thì chị sẽ có nói về cái vấn đề là healthy eating. Thì healthy eating ấy, thì chị sẽ chia ra làm 3 phần, đúng không? Một cái phần đầu tiên đó là định nghĩa của healthy eating này. Rồi phần thứ hai là sẽ nói về cái là tại sao mọi người don't eat properly. Và cái thứ ba nữa là ideas for improving situation. Đúng rồi, zero là ngũ cốc ấy. Rồi, thì theo như chị nói, đúng không? Thì là healthy eating đó là một cái balanced diet và eating the right amount. Thì mấy đồng chị có nói là gì? Ví dụ như là theo một số người thì có nói là balance, một số người có nói healthy eating là ăn rất là nhiều giờ, là nhiều thịt, đúng không? Nhưng mà cái này thì cũng là những người ta ăn chay thì sẽ không đồng ý. Vì vậy mình sẽ nói là balanced diet, một cái chế độ dinh dưỡng rất là cân bằng, là ăn rất là nhiều variety of food, nhiều cái loại đồ ăn, nhiều loại thức ăn, có ngũ cốc này, có thịt, có rau, và một cái nữa cuối cùng là gì? Dairy foods. Thứ tư, dairy foods. Những cái thực phẩm mà làm từ sữa đấy, dairy foods. Thì có một số, ví dụ như Linh thì có gặp vấn đề về cái vấn đề đó là lactose hoặc là milk intolerance. Thì sẽ có một cái loại là người ta sẽ nói là dairy free sữa, nó là dairy free milk. Ở phần này có hỏi gì nữa không ạ? Thì cái phần cuối chị cũng có nói là thế nào nghĩa là right amount. Right amount thì còn tùy thuộc vào cái vấn đề là mọi người hoạt động, đúng không? Người active như thế nào. Rồi tiếp sang phần tiếp theo ạ. Phần tiếp theo sẽ có một phần ngắn của multiple choice. Và chị giải thích là tại sao mọi người không eat properly. Đây có một cái từ nữa này, nó là unhealthy diet. Thì ví dụ như khi mà mình học từ mới, khi Linh học từ mới thì Linh sẽ học theo cụm từ hoặc là Linh sẽ học theo câu, chứ Linh không học theo từ đơn đâu. Tại vì cũng như tiếng Anh cũng như tiếng Việt thôi, đúng không? Ví dụ như là con dao hoặc cái kéo này, các bạn sẽ phải học với cụm từ với nhau, tại vì có một số từ nó chỉ đi được với cái từ như từ này hoặc là từ kia đâu, nó chỉ đi được chung với nhau như cụm từ thôi. Thế đấy, ví dụ như ở đây mình sẽ có là unhealthy diet. Thay vì cái việc là mình cứ nói là mình ăn unhealthy eating hoặc healthy eating, thì ở đây mình sẽ có nói là unhealthy diet. Mình cải thiện, mình nói nó đa dạng hơn một chút. Thì ở đây là sẽ chọn 3 cái lý do mà tại sao mọi người là không có eat properly.
Thì mọi người đọc qua một chút đi nhé. Rồi, cho mọi người nghe đi ạ. Or a third of it. Food we should eat is more difficult to decide. It depends a lot on how active we are. Before you hear the rest of the talk, in the exam you will have 20 seconds to look at questions 5 to 7. Track 17. Now listen and answer questions 5 to 7. Now on to my next point. Why do so many people eat badly? Well, let's look first at having a balanced diet. To have a balanced diet, you have to plan your meals in advance and then buy the right food. And then take time to cook it properly. But these days, people are so busy working that they don't have time to go shopping. So they end up buying fast food at the last minute. Another reason people don't eat well nowadays is that it's actually cheaper to buy food already prepared in a packet. So people who haven't got much money will buy packet food rather than cook something fresh. And a final reason why people don't eat healthily is that they don't know how to. In my opinion, schools don't do nearly enough to educate their pupils in healthy eating habits. In the exam, you will have 20 seconds to look at questions 8 to 10. Track 18. Now listen and answer questions 8 to 10. And now to my third and last point. What can we do to solve the problem? Well, I think it can be solved. Ngưng lại hả cô? Con cứ để nguyên ạ. Thấy có một số bạn gửi đáp án rồi đúng không? Sẽ là F, By three main groups: families, schools, and the government. To start with, parents should make sure their children have a healthy diet. Secondly, a lot of schools have rồi F, A và B đúng không? Thì ở đây thật ra là cái phần này nó cũng khá là dễ, là tại vì mình có thể đọc sau đó mình đoán được luôn nó là cái gì ấy. Cái phần multiple choice này. Ở đây sẽ có một số từ khá là hay đúng không? Package food là những cái đồ mà đã đông gói sẵn này. Đúng không? Thì chị ấy có nói là hiện tại bây giờ thì mọi người cũng có một câu khá là hay đúng không? Có một câu khá hay mà mình thấy cũng nên là mình đã viết ở đây cho các bạn ạ. Canned food là những cái đồ hộp ấy ạ. Can á, cái can là cái hộp đó. Cái canned của nó, food là những đồ đóng hộp. Ở đây có một chị có nói một câu là to have a balanced, to have a balanced diet. We have to plan our meals in advance and then buy the right food and take time to cook it properly. Thì đây, đúng không? Đó là lý do mà tại sao mà mọi người sẽ mua, đúng không? Đó là quicker to buy fast food. Fast food nha, và cái packaged food ấy, là ở Việt là nó khác nhau nha. Packaged food là những cái đồ mà nó đóng vào hộp sẵn, còn fast food là như kiểu như McDonald's hoặc là KFC á, đó là fast food, đồ ăn nhanh.
thì mình cảm thấy như này, một cái đó là ở fast food ở Việt Nam á, nó bị thành một cái như kiểu là nó không còn giữ nguyên cái bản chất của đồ ăn nhanh nữa. Khi mà đồ ăn nhanh có nghĩa là các bạn vào đấy bạn order và cái đồ của nó tìm nó cũng sơ biến sơ chế qua rồi, nên nó rất là nhanh, đấy là gọi là fast food ấy. Còn ở Việt Nam mình cảm thấy là nó trở thành một cái nhà hàng thay vì là cái fast food nghĩa của nó. Rồi ở đây nữa, cái phần này nữa thì thật sự là các bạn đọc cái phần đề tiếp theo này các bạn sẽ thể đoán được luôn đó là gì. Nhưng mà cái mục đích chính của mình khi mà mình đưa cho các bạn cái phần này á, đó là gì? Các bạn có thể lợi dụng, các bạn có thể sử dụng những cái ý kiến, những cái của cái chị này ở đây đúng không ạ, để đưa vào trong cái bài viết, một cái bài nói của mình. Nó rất là ý tưởng của cái phần này nó khá là hay. Thế nên là mình sẽ đưa cho các bạn nghe phần này. Ví dụ như các bạn khi mình đọc qua một cái là mình biết luôn cái sự lựa chọn của 8, 9, 10 là gì luôn ạ. Ví dụ như các bạn lấy thế này, để in order to solve problems sẽ có 3 group đúng không? Một cái là gì? Group responsible này. Ở đây là có the government này, schools và parents. Thì các bạn thử nghe nhé, và các bạn sẽ theo mình nhá, theo mình thì mình sẽ lấy ý của cái bài này và khi mà để đưa vào bài nói hoặc bài viết của mình. Track 18. Now listen and answer questions 8 to 10. And now to my third and last point. What can we do to solve the problem? Well, I think it can be solved by 3 main groups: families, schools, and the government. To start with, parents should make sure their children have a healthy diet. Secondly, a lot of schools have self-service machines where their pupils can buy soft drinks, crisps, sweets, and chocolates. I think schools should change what they sell in these machines. Another thing schools can do is make sure that the food they serve in their canteens is fresh and well balanced. And to finish, I'll briefly mention 2 of the measures I think the government should take to encourage healthy eating. One is to limit advertising unhealthy food, and the other is to spend more money on educating the public about the benefits of a healthy diet. In my next lecture, I'll go into more detail about them. That is the end of section 2. In the exam, you will have half a minute to check your answers. Phần này mình muốn các bạn nghe đúng không? Các bạn đã thấy cái thông tin của người ta, cái của chị ấy nói rồi. Tại vì khi các bạn nhìn đề đó, các bạn biết chắc luôn của nó là cái của nó là gì luôn ạ. Câu thứ 10 đúng không? Là make sure children eat a balanced diet. Đúng không? Câu thứ 9 này stop selling unhealthy snacks and drinks to provide children with fresh and healthy options. Thì câu thứ 9 của nó chính là cái school. Câu thứ 9 của nó school này, ở đây có một cái nói là gì? Ở trường thì có những cái self-service machines. Self-service machine là những cái máy á, mà mình rút tiền vào đúng không? Và sau đó mình sẽ mua được đồ. Thì ở đây là schools have a self-service machines where people can buy soft drinks, crisps ở đây chính là tương đương với từ chips á.
cái mà khoai tây ở trong cái túi snack ấy. Sweets and chocolates thì tiếp tục, bởi vì như thế cho nên là gì, ở canteen của trường thì phải provide children with fresh and healthy options. Rồi câu thứ 8 của nó sẽ là gì? The government, trách nhiệm của government đó là limit advertising for unhealthy food và educate the public about a healthy diet. Thì câu thứ 10 của nó sẽ phải là balance. Make sure children eat a balanced diet. Đúng rồi. Cái này nó gì, một cái nữa mà các bạn để ý nhé, cái phần này thì vì các bạn khi mà các bạn đọc đề nhé, mình sẽ đoán, kể cả cái bài vừa rồi về bài về multiple choice nữa, các bạn có thể là các bạn sẽ đoán được một cái phần nào đấy ở trong cái đáp án này. Nên là khi tất cả những cái đề IELTS khi các bạn đọc ra, khi các bạn có cái đề IELTS đúng không, dù nó là cái dạng bài gì chăng nữa, các bạn cũng phải là đọc đề một cách là cẩn thận. Giống như các bạn đọc vào trong cái phần reading của mọi người ấy, đầu tiên phải đọc đề này, bao nhiêu từ này, chủ đề của nó là gì này, sau đó các bạn sẽ để scan qua cái keywords của cái câu đấy là gì, cái highlight keywords của nó là gì này, sau đó ví dụ như cái phần mà điền từ ấy thì các bạn sẽ phải để ý xem dạng từ của nó là gì này, sau đó là danh từ đấy, danh từ số ít, danh từ số nhiều, và nó phải hợp với cái ngữ pháp nữa, cái ngữ pháp nó phải đúng nữa, ví dụ như câu chủ động, câu bị động của nó. Rồi ví dụ như cái phần này thì các bạn sẽ phải scan qua là mình sẽ đoán xem là ở cái chủ đề của nó như thế thì người ta sẽ có thể người ta sẽ nói về cái vấn đề gì, đúng không? Cái phần này này các bạn đúng không, chính xác luôn, đó là limit advertising thì không thể nào mà là parent đúng không, bố mẹ gia đình này, thì limit advertising có thể liên quan gì đó đến government. Rồi sẽ có một cái phần nữa này, các bạn sẽ làm viết chính tả nhé, dictation. Có 4 cái câu ngắn ngắn thôi. The redesigned Nissan Rogue is redefining the crossover. Equipped from bumper to bumper with advanced features like head-up display. Do you have a big appetite? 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 Rồi các bạn để ý một mình nữa là các bạn cần spelling, cần các bạn viết cẩn thận một chút nha. What do you usually have for breakfast? Rồi, do you have a big appetite, đúng không ạ? What do you usually have for breakfast? What do you usually have for breakfast? What do you usually have for breakfast? Do you have a sweet tooth? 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 Sweet, đúng rồi, do you have sweet đúng không ạ? Nhưng mà sweet của nó đi kèm với một cái từ khá là hay ạ. Và cái nghĩa của nó sẽ khác hoàn toàn luôn, không phải juice. Nghe lại nha, nó bắt đầu vào âm T. T ạ, một bộ phận của cơ thể luôn. Đúng rồi, sweet tooth. Chính xác luôn, sweet tooth. Của nó sweet tooth nghĩa là gì ạ? Chính xác. Đó là gì mà các bạn người ta hỏi là do you have sweet tooth, là bạn thích ăn ngọt không á? Chính xác luôn, thích ăn đồ ngọt. Would you rather eat out or eat at home? Would you rather eat out or eat at home?
Would you rather eat out or eat at home? Vâng, đúng rồi, chính xác. Would you rather eat out or eat at home? Đây đúng không? Các bạn sẽ lấy appetite này. It's the desire to eat food sometimes due to hunger. Thì ở đây nhé, có một số cái từ nữa mà mình cho các bạn này. Vừa đây các bạn cũng nghe rồi đó. Sweet tooth. Đó. Thì ở đây appetite này. Ở đây có một cái từ nữa nó là binge thì là gì? A button of resource eating which consists of episode of uncontrollable eating. Thì ở đây mọi người sẽ có thể dùng được luôn với cả drinking và shopping luôn. Đó là một cái sự tiêu thụ mà nó bị quá kiểm soát, vượt qua tầm kiểm soát rồi, người ta bị bệnh đấy, nó được coi là disorder mà, nó là một triệu chứng của bệnh luôn rồi. Thì ở đây nó tương đương một từ nữa mà các bạn có thể dùng là compulsive eating, drinking, shopping or buying. Nó là tiêu thụ một cái gì đó nó bị mất kiểm soát luôn. Về vấn đề drinking ấy, thì các bạn sẽ có một số từ này, tính từ để miêu tả, nó là high, intoxicated và drunk. High là như kiểu là hơi uống một lượng nhỏ thôi. Rồi intoxicated và drunk là như kiểu bắt đầu là bị mất kiểm soát luôn rồi. Và ở đây có một từ nữa là các bạn là alcoholic, đúng không? Những người nghiện rượu. Có một từ nữa của informal của đối với mua sắm thì có từ là shopaholic. Khi mà các mình học sang cái vấn đề chủ đề là mua sắm, mình sẽ nói nhiều hơn về một số từ liên quan đến chủ đề này về mua sắm. Hiện tại mình chỉ nói về đồ ăn thôi. Thì có một số từ cũng khá là hay cho các bạn ở đây. Thì ở đây sẽ có 3 cái đường link tiếp theo nói thêm một số cái về vấn đề là ăn uống này, hoặc là sang nhà hàng, đúng không? Thì mình sẽ order như thế nào, nó hơi chủ đề của nó cũng khá là như kiểu là daily conversation, đúng không? Giao tiếp hơn. Nhiệm vụ của mọi người là gì ạ? Về nhà này mọi người sẽ cố gắng, đúng không? Xem những cái đường link YouTube này sau đó listen and recognize sound, đúng không? Như các thầy cô hôm trước có nói, đúng không? Là mình sẽ nghe hơn, nghe nhiều hơn, thay vì cái vấn đề là mình sẽ written written words, thì mình sẽ nghe cái nhận biết từ cái âm thanh của cái từ đấy là gì. Ví dụ như mình biết là nó như là sweet tooth thì chắc chắn là các bạn sẽ nghe được, nhưng mà các bạn mình có thể mình sẽ bị như kiểu mình không biết cái từ đấy là gì, đúng không? Thì mình sẽ là chuyển sang là juice, tại vì từ juice nó quen thuộc hơn. Thì ví dụ trong phần IELTS, khi mà các bạn đi thi IELTS có một số từ mình không biết được cái từ đấy là gì, nhưng mà mình sẽ nghe được cái âm thanh của nó được tạo ra, đúng không? Thì các bạn sẽ có thể mình có thể mình đoán được cái từ đấy nó sẽ đánh vần như thế nào. Đó là trong phần IELTS. Thì ở đây sẽ có 3 đường link này, về nhà các bạn cố gắng nghe này. Và buổi hôm sau mình sẽ học thêm nhiều từ vựng về vấn đề chủ đề đồ ăn. Thế nên là các bạn sẽ về nhà này, các bạn chuẩn bị từ mới đi, chuẩn bị từ vựng về vấn đề đồ ăn này, và sau đó thì buổi hôm sau mình sẽ nghe, mình sẽ luyện tập nhiều hơn về vấn đề đồ ăn, và từ nó cũng sẽ hơi advanced hơn một chút. Cái hôm nay thì chỉ là khởi động thôi, thế nên là từ cũng không quá phức tạp, nhưng buổi hôm sau mình sẽ chủ đề của mình sẽ hơi phức tạp hơn một chút, nên là các bạn chuẩn bị từ vựng nhé. Rồi bây giờ mình sẽ sang một file để chuẩn bị cho các bạn bên advanced, thì là sẽ nghe một bài IELTS hoàn chỉnh của bên IELTS.
Bài này phải không cô? Dạ, bây giờ mọi người sẽ nghe một bài IELTS ạ. Bài cái này. Thì mọi người sẽ nghe part 1, part 2 và part 3, phần 1, phần 2, phần 3 nhé. Còn phần 4 thì chắc về nhà nghe đi, tại vì mình cũng đã làm thử cái đề này rồi, thì phần 4 nó sẽ là multiple choice, nhưng mà nó cũng không lừa đảo gì cả, nó cũng chỉ có nói trực tiếp cho mình nghe thôi, mình chỉ cần nắm được cái keywords là mình làm cái phần 4. Thế đây là mình sẽ làm phần 4, các bạn tự làm, mình sẽ làm chung, làm cùng với nhau và sửa cùng với nhau phần 1, phần 2, phần 3. Looks like you're having a hard time reading on the web. Wait, are you seriously trying to highlight on the screen? This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings, and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions, and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You hear an interview conversation between a banker and a customer. First, you have some time to look at questions 1 to 7. Listen carefully and answer the questions 1 to 7. Hi, can I open a bank account, please? Sure, come on in. Make yourself at home. I'll just get some details for you. It won't take long. Okay, right. What kind of account do you want? A deposit account. Okay, I've got the application form here then. Have a look at this leaflet. We have several types. I've decided on the one called Classic. Good, that's fine. Can I have your full name, please? Yes, it's Jonathan Fox. That's Jonathan. Oh, right. Thank you. And what's your date of birth, please? The 21st of January, 1970. Right. Do you have another bank account in the UK? No, not yet. This is the first one. Okay, fine. And what is your address in the UK, sir? 10 Island House, South Quay. That's East London, isn't it? Yes. Near Canary Wharf, right? Yes, that's right. How long have you been at your current address? Just around 1 month, actually. Okay, that's fine. Can I ask for a previous address? Sure. It's flat 3, Canada House, Queen Street. Is that all? Yes. That's Edinburgh, isn't it? Yes. Edinburgh. Okay, thank you. Do you have a daytime telephone or mobile phone number? Yes. I think the number at my office, it's 0207 235 6735. Would you like my home phone number too? Yes, please. It's 0204 675 1222. Lovely. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at the questions 8 to 10.
có một số câu thì nó câu 2 này, đúng không? Câu tiếp theo là câu thứ tư ấy, nó cũng sẽ bị mất một tiếng, cái tiếng quan trọng của nó luôn đấy. Thì chắc là mọi người về mọi người có thể nghe lại, nhưng mà chỉ ok, mọi người đã nghe hết đâu ạ? That is the end of part 1. You now have 1 minute to check your answers Cái to phần part cuối 1. của cái part 1 bị mất rồi, đã đâu nghe được đâu ạ? Ủa vậy à? Dạ. Vậy cho nghe lại nha cô. Dạ. 04 675 1222. Lovely. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at the questions 8 to 10. Now listen and answer questions 8 to 10. Right. What do you do for a living in the UK, sir? I am working at an English language school in central London as a tutor. It's my main job. Okay. Now we usually ask for a piece of information for checking your identity for security reasons if you phone us. Sure. What name is your mother's first name? Because it's less likely to be known. Okay, it's Monica. Thank you. Yes, Monica. It's Russian. Okay, good. And how much would you like to open your account with? I've only brought £1,000. Okay, fine. How often would you like to receive bank statements? I won't be needing bank statements. What about an online banking service? Okay, just a moment, please. Can I check in the box on the screen? Sure. I was also wondering about a mortgage service. Sure. Can you just wait a moment? I'll introduce you to a mortgage marketing manager. Thank you. Cái nào mất tiếng rồi thôi mình cứ bỏ qua nhé, mình nghe những cái gì còn lại. Mình chịu luôn phần part 1 đi ạ. Thì câu đầu tiên mình chịu luôn đi, mình nghe đâu mình chịu mấy đi. Đúng rồi, deposit, mấy đầu nó có nói về deposit account đúng không? Nhưng mà mình nghĩ nhé, thì cái phần mà nó đúng hơn, nó chuẩn hơn, phần account này nó sẽ là classic account. Đúng không? Anh này mấy đâu anh có nói rằng là sẽ lấy một cái về open cái deposit account, thì sau đó thì anh còn nói luôn chị này đúng không, thì cũng hỏi và sau đó thì chuyển sang là classic, như kiểu một cái dạng cũng là deposit account rồi, nhưng mà nó sẽ có những cái loại thẻ khác nhau á cho cái deposit, thì anh ấy chọn là classic. The name of account của anh ấy là Jonathan, một cái tên cũng khá là phổ biến. Jonathan. Rồi 21 tháng 1 ngày sinh của anh ấy. Rồi Queen Street đúng không ạ? Ở đây để ý nhá, anh ấy nói ở đây đề bài là gì ạ? Đề bài là phone number nhá, không phải là cái địa chỉ. Anh có đọc 2 số điện thoại đâu, một số điện thoại ở chỗ làm và một số điện thoại ở nhà. Thì trong đề bài có nói home number. Đúng không ạ? Home number sẽ khác nha. Nhớ nhá, đọc đề rất là phải cẩn thận những cái này. Rồi English tutor, đúng rồi ạ, số 8 là tutor. Rồi one word nữa nha, no more, bao nhiêu từ nữa này. Ở đây có pound rồi ạ, 1.000 đúng không ạ? Đúng rồi. Nhớ nhá, đọc đề phải rất là cẩn thận. Home number này.
Mình cũng nói một cái nữa này, đó là thường thường khi mà security ấy, ở đây này sẽ có nói về là thường thường người ta sẽ hay hỏi liên quan đến mẹ, ví dụ như là middle name hoặc là kể cả cái họ của mẹ ấy, mà trước khi lấy chồng ấy, là gì nữa, thì những cái mà security thường thường liên quan đến mẹ mình nhiều hơn. Câu số 4 là island. Đấy nhá, island hòn đảo ấy, đảo ấy. Và island nhớ nhá, hòn đảo thì không có s, viết là có s nhưng mà đọc sẽ không có s, island, đúng không ạ? Còn encounter hold thì của bạn Abbott bạn nghe chỗ nào ạ? Mình chỉ khi mà mình nghe cái câu 1 ra mình chỉ có nghe account đó là chỗ 10 á cô, chứ không phải nghe mà là rồi ok. Cái này thực sự mình không để ý luôn nữa. Ở đây mình chỉ nghe là deposit này và sau đó là 11.000 thế thôi. Rồi mình thử search trên Google nhé. Account thì anh này anh ấy mở đó là mở deposit account thì có nghĩa là như kiểu là khi mà các bạn có bao nhiêu tiền là các bạn dùng bấy nhiêu tiền đấy ạ. Ở đây trong Google có nói là this hold amount is the maximum dollar amount allowed per transaction. Thì có nghĩa là cái mức tối đa mà các bạn được dùng trong mỗi lần giao dịch per transaction. Một cái mức khoản tối đa mà các bạn được dùng cho một cái giao dịch ạ, cái transaction. Rồi tiếp tục này, mình nghe sang phần tiếp theo. Phần part 2. I'll introduce you Part 2 thì chủ đề của nó cũng hơi lạ một chút. Phần part 2 của mình sẽ liên quan đến chủ đề về architecture này, về xây dựng. Rồi, ceramic là những cái đồ làm bằng sành sứ, làm từ clay á, sau đó nung nó lên, sành sứ, ceramic. Rồi mọi người sẽ nghe nhé. Phần này cũng không quá khó đâu, chỉ hơi từ vựng một chút thôi. You now have 1 minute to check your answers to part 1. Cô Linh ơi, cái tên là Jonathan đó hả cô? Nãy giờ em cứ tưởng em viết sai, thiếu chữ H mà bây giờ em thấy bên này có Jonathan á. Để một chút nhé. Ý là cái phần 1 thấy nói Jonathan á mà em cứ thấy tên nó lạ lạ. Sang đây thấy có tên Jonathan này, vậy đáp án đúng rồi. Đúng rồi, không có H gọi. Part 2. You'll hear a tourism program, The Elizabeth House. First, you have some time to look at questions 11 to 14.
Now listen carefully and answer the questions 11 to 14. Hi everybody, good to see you again. This morning I'll tell you about the Elizabeth House in Canterbury, once home of the famous carpenter Jonathan Owen. He bought the house in 1965, although he had first seen it 5 years earlier. Actually, he was interested in the house as a traditional flat in England, and he paid £5,000 for it without a second thought, because of it having standard and regulation building methods during the Middle Ages in the UK. At that time, he had worked at the University of Canterbury as a head carpenter who managed with a small building company. His professional success was abundant, but his family life wasn't so successful. His parents had suffered from diabetes and mental disease, and his brother Dan was ill with pneumonia. Moving to Elizabeth House, he started his new life. Jonathan considered the home a pure example of traditional East England country house and did some of his successful building structure work here. The backyard and garden of the house became calm and peaceful. The materials used to make the wall, chimney and roof were collected from the local area. Most of all, oak trees were in the front of the main gate. Before you hear the rest of the program, you have some time to look at the questions 15 to 20. Rồi, hay là mình làm lại một chương trình đào tạo miễn phí 5 ngày về kinh doanh trên internet nhé. Thôi rồi. Now listen and answer questions 15 to 20. As you go up the path, there's the rose garden on your right, and you will find to your left an area which has interesting types of sunflower, as well as some lovely carnation. It is known as the sun rainbow and was designed by his brother Dan, who had studied gardening arts in Paris. The next destination is the Japanese footbridge with exotic Asian mountain plants and fruit growing on it. Follow the path round to the second corner, and on your left you will see the entrance to the pear tree with its 200-year-old branches go through the path until you've reached the front of the house. Now I'll give you a couple of hours to wander around this lovely building. Your tour guide will introduce and explain about its history and viewpoints to you. If you need to buy any of Jonathan's handbooks or other souvenirs, you can enter the house where you'll find the shop, which is located between the path and the watermill. I expect by this time you may also be in need of a rest and some refreshments from the snack bar. If you have a break, there is a lovely walk down towards the River Cotton. This is the best view for visitors. You can cross the field which spreads along the path close to the windmill. In autumn, this area will open a small event or festival which is definitely worth a visit. It is familiar a good place for growing strawberries. Every season, most of the residents are ready to make local produce. Also, the local council helps to improve the grape festival by promoting and marketing it through online and offline methods. Last year, around 100 tons of grapes were harvested and sold at the City Mall. We'll now have a good chance to see an orchard behind the house. Rồi mình quay lại cái phần multiple choice để mình trở lại về multiple choice ạ. Đấy, đó. Các bạn làm nó. Rồi, câu đầu tiên là C. Câu thứ hai là D.
rất trực tiếp đúng không? Cái phần này nói rất là trực tiếp rồi. Câu thứ 14 là A, the local area. Đúng rồi, chỉ có cái câu 13 thì có một số người, một số bạn là chọn là B, một số bạn chọn là A. Là mình sẽ chọn là A ạ, private household affairs. Cái này thì trong bài có nói rằng là không phải sức khỏe của anh đâu, mà sức khỏe của người gia đình nhà anh ấy ạ. Ở đây thay vì cái vấn đề là private household, có một từ khác ở trong bài có nói là từ domestic. Dùng từ này ạ. Mình có cái từ là như kiểu hàng hóa nội địa luôn, domestic. Nhưng mà ở đây khi mà cái từ này mà dùng trong cái vấn đề gia đình, nó sẽ thay cho cái từ household, private household. Ví dụ như kể cả khi mà mình có cái vấn đề là kiểu như gia đình mà có về những vấn đề những liên quan đến bạo lực, hoặc là những cái vấn đề mà kiểu tranh chấp cãi nhau gì đó, nó cũng sẽ dùng từ này. Có cái từ domestic violence. Ở đây là có nói về vấn đề sức khỏe của những người nhà của anh ấy, chứ không phải sức khỏe của anh ấy. Phải là A. Rồi, chuyển sang cái phần điền từ ạ. Phần điền từ câu 19. Mình cứ chữa từ câu được từ câu 15, phần chuyển sang phần điền từ đi ạ. Gardening arts là một môn học đấy, gardening arts. Câu 15 này. Câu 16 của nó là cái lê ạ, pear tree. Câu 17 là watermelon. Mình cũng có một số từ như này. Cái từ mill á, thì khi mà các bạn mình khi mình du từ mill là mình sẽ tưởng tượng ra tất cả những cái gì mà nó sẽ quay tròn được, sẽ là từ mill. Thì ở trong bài đúng không, cái câu 17 của nó sẽ là watermelon. Trong bài nó có một cái từ khác nữa liên quan đến cái mill này, đó là cối xay gió. Cái máy, ví dụ như cái máy chạy bộ đúng không ạ, cối xay gió. Còn một cái nữa đó là liên quan từ mill á, là các bạn biết cái máy chạy bộ không? Cái máy chạy bộ mà các bạn cứ chạy sau rồi nó chạy theo cái tốc độ như nọ kia đấy, nó cũng sẽ cùng đúng rồi, chính xác. Nhưng nó không phải là track, nó là track. Cái máy chạy bộ á. Một từ nhé, nó sẽ là một từ ạ. Đối với mình sẽ tưởng tượng cái từ mill á, nó tất cả những cái mà cái xoay tròn được á, đó sẽ là mill, mình sẽ gọi đó là mill. Thì water mill là nó sẽ là cái cối xay mà có nước ấy bạn, để nó tạo ra điện đó. Thì rồi wind mill cũng thế, là cối xay gió. Đó, đối với mình sẽ tưởng tượng như thế.
Còn cái máy chạy bộ đó, đúng không? Khi mà mình chạy ở bên nó sẽ cũng cái vòng, nó cũng sẽ có một cái vòng xoay ở bên dưới thì nó sẽ cũng gọi là, nó sẽ gọi là treadmill, máy chạy bộ. Dạ, đúng rồi. Mình cứ tưởng tượng như thế thì cho nó dễ nhớ. Rồi câu 18. Câu 18 là take rest và get refreshments. Câu 19 nhé, trong đáp án của nó là river cotton, nhưng mà của mình á, mình chỉ nghe từ fruit. Và câu 20 là strawberry. Vậy phần này còn thắc mắc cái gì không ạ? Không thì mình sẽ chuyển sang cái phần tiếp theo luôn đi. Câu 19 nha, trong đáp án của nó ghi là river cotton trong đáp án, nhưng mà đối với mình sẽ không nghe được cái từ đó, mình chỉ nghe được một cái có là từ fruit thôi. Và câu 20 của nó sẽ là strawberry. Last year, around 100 tons of grapes were harvested and sold at the city mall. We'll now have a good chance to see an orchard behind the house. That is the end of part 2. You now have 30 seconds to check your answers to part 2. Part 3. You'll hear a conversation between students, Anne and David, about gallery marketing. First, you have some time to look at questions 21 to 24. FWD. Bảo hiểm FWD, bảo hiểm dễ hiểu. Now listen carefully and answer the questions 21 to 24. Anne, we really need to get working on this gallery marketing assignment. We've only got 2 weeks left until the end of the month to set up. Right, so how about getting started now? We need to work through the instructions. Well, we must search for one area from tourism industries, like the museum or gallery. There are lots of sites online. What are they about? The National Science Museum, the History Museum, the War Museum, the Tate Modern Art Gallery, and so on. You got more? We've got plenty. I've got an idea to find out the best comment. Coming this Friday, we'll get more information at the London Museum because it shows all the visitors' guidebooks of museums or galleries in the UK. It also runs a small workshop about non-profit tourism industries marketing. Great. So after visiting there, we have to use research methods such as telephone interviews, questionnaires on the street, or sending out emails.
Actually, we don't have a choice. We have to send the email. Right. We don't have to waste time deciding among them. By the way, how do we get the responses? Let's contact the London Museum's Information Centre. Actually, it may be helpful to us to collect data through our head course leader. How many people do we have to interview? Well, we have to split into 3 groups. And it looks like we have to interview 30 people for each group. So 90 altogether then. It depends on the ages too, right? That's right. So are they all the requirements? Yes, looks like it. Firstly, which part are we going to choose? My preference would be a modern art gallery, since that's where I spend most of the time. I think you've got something wrong. I don't think there are abundant differences in the exhibitions there. I mean, you get young and old, man and woman, amateur and professional, all going to the galleries. Right. So let's make it a ceramic exhibition then. So basically, what 2 groups will we compare and contrast for that? Male and female? Absolutely. Also, most of my respondents like the same ceramics as me. Also, I think different age groups could be changed to highlight differences. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at the questions 25 to 30. Now listen and answer questions 25 to 30. I think you're right. I'll take some comment. The age groups are teenagers, 20s, 30s, 40s and over. What do you think about this? Great. That will give us more detail. So how about the kind of ceramic they like? Let's give them some options and then we can just tick boxes. Okay, let's have Asian, European, African. What else? Something special? Well, we should include the Incas in Peru. Some people like this style, you know. Okay. And then we should know about their understanding of ceramics. They can learn about that thanks to a gallery curator who can inform them about the patterns and markings through picture and local clay. I'm curious about how they were made. I mean, a process with painting and things embedded on the surface. At that time, the equipment and materials were not good compared with the present day. I agree. We should also include an earthen vessel, of course. Right. The next step could be about where they were actually from. They were made from local clay, weren't they? Things such as mountain, lake, basement, and so forth. I think so. One more thing is the colour on the bottle. How did the ancients get the tone? On the internet, it said they got it through dried plants. They were working again to make a tone, drying and sorting. Okay, I see. To get more hard tone, they included other strong herbs or something. At that time, the colours were used by the rich with property. Great. You've got plenty of data, David. No. It's just beginning. We have to look for something special with more details and history for the presentation next week. Mình quay lại nhé, mình quay lại để mình chữa từ câu 21. Câu 21 đúng rồi, London Museum. Chị này chị có nói đúng không? Anh chị này có liệt kê hàng loạt những cái bảo tàng nha, rất nhiều sự lựa chọn cho bảo tàng. Nhưng cuối cùng là anh chị quyết định là go to London Museum. Câu thứ 22 nó sẽ phải là telephone interviews. Telephone interviews, đúng rồi ạ. Mình biết cả một cái nữa nhưng mình đoán đây. Có S hay không có S, có số nhiều hay số ít đúng không? Mọi người sẽ nghe được telephone interview.
Nhưng mà ví dụ đây có questionnaires này, rồi có emails, thì mình đoán nhé, nó sẽ phải tương đương với nó sẽ có telephone interviews. Fair là như kiểu hỗ trợ ấy. Cái hỗ trợ ấy ạ. Rồi total respondents là 90 này. Rồi ở đây sẽ là ceramic. Face objects. Respondent ở đây là những cái mà nó đang nói về cái cuộc research methods, những cuộc khảo sát ấy, thì ở đây là sẽ có 90 người để anh chị sẽ làm khảo sát về cái vấn đề này. Mình sẽ khi mà mình dịch một cái bài gì đấy, mình sẽ dịch dựa theo cái hoàn cảnh của nó nữa. Tại vì khi mà nhiều từ tiếng Anh mình dịch sang tiếng Việt nó sẽ hơi bị nghĩa cũng hơi đủ cùng á, thì mình cứ trong hoàn cảnh của mình dịch đúng cái nội dung của bài đi, đúng không? Thì đang có question, đang có research methods này, nó các anh chị đang làm survey mà để lấy thông tin đó, thì ở đây sẽ có những cái research methods, đúng không? Questionnaires là những cái khảo sát của anh chị, những kiểu phiếu trả lời câu hỏi á. Rồi có email, telephone interviews thì correspondence là những cái người mà trả lời những cái đó. Rồi tiếp tục câu 25 ạ. Cô ơi, cho em hỏi cái đáp án chỗ 23 là 90 ạ? Dạ đúng rồi, 90 ạ. Dạ, vì cho em hỏi thêm này nữa. Trong bài không biết là nó có nói 90 hay không, mà em nghe nó có 3 group, mỗi group là 30 người. Vậy là mình phải tự nhân lên hả cô? Không, em thì có nghe là có như chị có nói vậy thì total là 90. Cái chị đấy chị có nói đấy ạ. Dạ. Nếu em nhớ không nhầm thì chị có nói là 90. Đúng rồi, chị hình như đấy anh chị là khi mà chị hỏi bao nhiêu thì anh ấy nói rằng là 30 người một nhóm, thì chị tổng cộng với chị bảo total là 90. Nếu em nhớ không nhầm. Đúng rồi, 24 ceramic. Rồi chuyển sang câu 25. 25 thì có một nước luôn, chị có nói rằng là không biết anh chị có nói là một cái đất nước, đúng rồi, Peru. Vì cái sản phẩm của nó rất là unique. Nó hàng liệt kê hàng loạt các quốc gia, các vùng lãnh thổ đó. Thì cuối cùng chốt lại phải có sự trưng bày của Peru, của cái sản phẩm của Peru. Rồi câu 26 ạ. 24 là ceramic ạ. Đang nói về hội chợ đúng không? Khi mà có cái buổi triển lãm về cái sản phẩm này luôn. Mà rất là hay, có một cái phần cũng khá là may mắn đúng không? Trong đó là ở bên này sang trang bên này thì nó luôn là ceramic ấy. Nhiều khi mình không biết đánh vần làm sao, nhưng mà cũng hay là phần bên sang bên này nó có luôn dạy cách mình đánh vần luôn. Rồi câu tiếp theo, câu 26. Câu 25 là Peru đúng không? Câu 26. Câu 26 là surface. Bề mặt đấy. Ở câu 26 thì nhiều khi mình cũng đoán được đúng không? Phần nào đó mình đoán được, tại vì ở đây nó nói on cái gì đó thì the decoration is compared with the artwork of the present time. Mà decoration thì có cái phải trên cái bề mặt mình đoán nữa. Câu ví dụ câu 26 mình có thể đoán như thế. Đúng rồi, 27 local clay. Nó đất sét phải vùng địa phương đó, đất sét local clay. Câu 28. Đúng rồi, dried. Những cành cây khô đúng không? Để làm màu. Đúng rồi, dried. Câu 29 ạ. Đúng rồi, sorting. Và câu 30. Câu 30 ạ. Câu 30 là the rich, thì giàu. Câu
Formerly they were rich. The tons of ceramic were used by the rich. Người giàu á, thì người ta mới dùng những cái sản phẩm như thế này. Ngày xưa thôi, đúng không? Ở đây thời quá khứ này. Mình sẽ nói qua về cái phần part 4 nhé. Sau đó thì các bạn sẽ về nhà các bạn tự làm. Tại vì mình thấy nó cũng không quá phức tạp cái câu thứ cái phần 4 ạ, nhưng có một số cái từ vựng khá là hay. Cho em sang cái phần 4 đi ạ. Ở đây thì phần 4 của nó sẽ là multiple choice, nhưng mà cũng không quá khó đâu, mình nghe thử rồi, nó cũng không quá khó, nó cứ lòng vòng mà và nó nói đề bài nó hỏi cái gì cứ trả lời luôn cái đấy. Ở đây nhá, mọi người sẽ thấy là có một cái đó là flea market, mọi người thấy không? Cái chủ đề của nó sẽ nói liên quan đến phần waste collection này, sau đó là reduce waste. Thì cái này đúng không? Khi mọi người mình nghĩ cái phần này nếu mà các bạn có thể tự tổng kết lại, tự rút gọn lại, tự summarize lại thì các bạn sẽ có thể là một cái bài nói của các bạn có thể làm một cái bài nói cho các bạn, hoặc là một cái bài viết của các bạn liên quan đến vấn đề recycling này, hoặc là waste control liên quan đến như kiểu là bảo vệ môi trường. Ở đây các bạn thấy là có một cái là green campaign đúng không, liên quan đến kể cả ví dụ như ô tô mà như kiểu hội Tesla ấy, một ô tô liên quan xe điện ấy, nó sẽ nói là green car, cái từ green này đó, green campaign, green car. Thì có một cái nữa là flea markets, mọi người thấy câu 32 đấy ạ, nó có green campaign and flea markets. Thì flea markets cũng đó chính là những cái nơi mà thường thường người ta sẽ bán những cái đồ như second hand, đồ cũ ấy. Ở đây nữa có một cái nữa là mọi người nhớ cái bài, không biết là mọi người nghĩ cho các bạn cái từ này chưa, đó là từ thrift shop. Thrift. Một cái nữa là ví dụ như flea market này và cái thrift shop nhé, thường thường đúng là khi mà bạn mình thấy này, thường khi mình dịch đó, mình sẽ dịch là anh chứ mình hiếm khi nào mình dịch anh Việt đó. Tại vì thường kể cả khi mà các bạn dịch nó phải cái từ đấy nó phải ở trong một cái nội dung nào đấy thì cái nghĩa của nó mới sát được, nó mới chuẩn được. Còn ví dụ khi mà các bạn dịch anh Việt ấy, cái từ của nó sẽ không được chuẩn đâu, mà các bạn phải để trong, hoặc khi mình đó lý do vậy tại sao khi mình học một cái từ nào mới á, mình sẽ học của nó vào trong một cái câu, hoặc là cái từ nào mà nó học trong một cái cụm từ, chứ mình không học bây giờ mình hiếm như là mình học từ đơn đó. Thì ở đây flea market này, it's a type of street market, đúng không? Street market nó là bán ở ngoài đường đó. The provide space for vendors, đúng không? Thì ở đây thì khi mình học một cái từ này nó trong một cái câu, thì đó khi mà những cái câu đấy đúng không, nó sẽ được đối với nhau. Ví dụ như các bạn sẽ thấy như thế này, ở đây flea market này, mình sẽ học thêm từ street market, đúng không? Và cái street market đấy thì ai là người bán? Vendors, đúng không? Thay vì mình dùng từ seller, mình sẽ có một từ mới đó là vendors. Thì đó là for vendors to sell previously owned merchandise, đúng không? Thay vì merchandise là gì? Merchandise sẽ là đồ như kiểu là thay vì dùng từ goods, đúng không? Những sản phẩm thì đó là merchandise. Thrift shop is a store selling second-hand clothes and other household goods, typically to raise funds for a charitable institution. Đó, thì cái phần mọi người cái phần về nhà nhé, mọi người sẽ nghe cái phần part 4 vừa rồi đi, nó sẽ liên quan đến một số cái chủ đề khá là hay ấy, liên quan đến recycling, rồi waste control, nó liên quan đến vấn đề môi trường. Thì các bạn có thể dùng những cái từ này, đúng không? Dùng những cái từ này để trong cái bài nói hoặc cái bài viết của mình, khá là hay. Cố gắng nhé mọi người, mình khuyên hoặc là mình có thể đưa gợi ý, đó là cái cách học của mình khi mình học tiếng Anh, khi mình học từ vựng, mình không hiếm khi nào mình dùng anh Việt á, mình toàn hầu hết mọi người mình đều dùng là từ điển Anh.
phải đặt một câu ví dụ đơn giản thôi. Khi mình học tiếng Việt cũng vậy đúng không ạ? Một cái từ trong tiếng Việt nó có thể dịch ra nhiều nghĩa. Ví dụ như hôm trước mình có nói về cái vấn đề là pollution và contamination. Cả hai cái vấn đề đấy đều là vấn đề về ô nhiễm. Nhưng mà contamination các bạn có thể dùng từ contaminated, đó là bị ô nhiễm, bị nhiễm bẩn. Thì các bạn có thể nói về vấn đề là cái sức khỏe của bạn, ví dụ như là máu mà bị nhiễm khuẩn ấy, nó cũng dùng từ contaminated, nhưng không thể nào dùng từ đó, từ polluted mà cho máu được cả. Tại vì polluted nó chỉ dùng cho vấn đề môi trường thôi. Đó là lý do tại sao đúng không? Mình học từ, mình học cái cụm từ. Chứ còn khi mà các bạn dùng mà kiểu khi các bạn khi mà các bạn mới học mà các bạn viết á, hồi trước mình cũng từng như thế. Khi mình học từ và đó mình tự viết, mình sẽ tự nghĩ là từ này là mình dùng Google kiểu như translate đúng không, Anh sang Việt, bắt đầu mình dùng từ Việt sang Anh đó, nên là nhiều khi cái từ mình viết ra nó rất là buồn cười như thế. Nó phải hợp với ngữ cảnh nữa. Cái từ như con dao, cái kéo nó đi chung với nhau mà, chứ nó đâu có đi riêng ra được đâu. Rồi khi mà mình có một cái nữa mình gửi cho các bạn đường link sau đây, nó liên quan đến một cái trang, một cái phần thi tiếng Anh khác, nó ngoại trừ IELTS ra, và cái phần đó là phần PTE. Nếu các bạn có biết là tiếng Anh thi về PTE thì phần mình cảm thấy nhá, phần PTE á, nó thiên về những cái cuộc sống nó thuộc hội thoại thường ngày hơn. Và ví dụ như mình luyện tiếng Anh đúng không, thì đằng nào PTE, IELTS, TOEIC nó vẫn chỉ là tiếng Anh thôi mà. Nhiều khi mình nghe IELTS chán quá rồi, bắt đầu mình chuyển sang những cái luyện bằng cách khác. Thì ở đây mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số cái này, nó gọi là PTE. Cái phương pháp của nó như thế nào và luyện như thế nào, luyện tập như thế nào thì các bạn có thể chỉ cho các bạn một chút nha. Over 79 points in but you don't. Ở phần PTE này ví dụ như cái phần đầu tiên á, nó sẽ là vì người ta sẽ nói người ta sẽ có một cuộc hội thoại, hoặc là người ta sẽ nói một đoạn rất là dài, sau đó các bạn phải tự tổng hợp lại, các bạn tự summarize lại. Các bạn thấy không? Write a summary for a fellow student who was not present at the lecture. Có nghĩa là người ta sẽ nói chuyện với nhau một cái gì đấy, sau đó các bạn sẽ phải write a summary. Thì ở đây các bạn sẽ phải cải thiện kỹ năng gì của các bạn? Các bạn phải nghe được cái keywords, đúng không? Các bạn sẽ phải nghe keywords đó, bạn viết lại và bắt đầu bạn sẽ tự nối thành câu với nhau. Đó, đây là một cái mà mình thấy khá là hay mà các bạn có thể luyện tập ở phần để nâng cao cái kỹ năng của mình lên. John. Same here, Nan. John. Hi. It is good to see you, John. Same here, Nancy. It has been a long time since I last saw you. Yes, the last time we saw each other was New Year's Eve. How are you doing? I am doing okay. It would be better if I have a new job right now. You are looking for a new job? Why? I already finished my studies and graduated last week. Now, I want to get a job in the finance field. Payroll is not exactly finance. How long have you been looking for a new job? I just started this week. Didn't you have any interviews with those firms that came to our campus last month? I believe quite a few companies came to recruit students for their finance departments. I could only get one interview with Fidelity Company because of my heavy work schedule. A month has already gone by, and I have not heard from them. I guess I did not make it. Don't worry, John. You always did well in school. I know your good grades will help you get a job soon. Besides, the job market is pretty good right now, and all companies need financial analysts. I hoped so. You have prepared a resume, right? Yes. Did you mail your resume to a lot of companies? How about recruiting agencies? I have sent it to a dozen companies Ví already. dụ ở phần này No. thì người ta tiếp tục nói thế này, trong khi nói này bắt đầu nhiệm vụ của mình là gì ạ?
nhiệm vụ của mình sẽ lấy cái keywords ở đây mình nghe được là gì, các anh chị, hai anh chị này đúng không, hai anh chị anh ấy mới tốt nghiệp này, anh ấy có nói rằng anh ấy đang tìm công việc ở trong finance department này, sau đó thì chị này có gợi ý rằng là thử gửi CV đến các công ty này, sau đó hoặc là gì có một cái nữa đó là qua recruitment agency đúng không, qua cái trung tâm việc làm, trung tâm môi giới việc làm. Thì đấy là những cái mình phải nghe trong bài đúng không, mình nắm được cái keywords thì tương tự đúng không, thay vì cái vấn đề là mình luyện trong IELTS thì mình luyện trong những cái phần này để nâng cao kỹ năng của mình, đó là lấy được cái keywords. Và nhiều khi để luyện IELTS chán quá rồi đúng không, thì mình chuyển sang luyện những cái IELTS luyện tiếng Anh trong những phần khác. Thì đó, ở đây sẽ có hai cái để các bạn tổng hợp này, sau đó sẽ có một cái nữa cũng là multiple choice đúng không, cũng mình có thể luyện tập được ở trong cái phần mình áp dụng được nó trong cái IELTS của mình này. Ở đây tiếp tục này sẽ có một cái cũng sẽ có một cái sự lựa chọn đây, cũng nó sẽ tương đương các bạn nhớ trong IELTS có cái phần là multiple choice mà cái phần multiple selection ấy, có sự lựa chọn đúng không, mà nhiều đáp án. Thì đây mình cũng sẽ luyện tập vào cái kỹ năng đấy này. Rồi fill the blank. Fill the blank ở trong cái phần này á, thì nó lại dễ hơn IELTS rất là nhiều, tại vì trong cái phần PTE này ấy, các bạn người ta chỉ đọc thôi, chính xác từng từ một, và các bạn chỉ cần cố gắng để kịp cái follow được cái pace của người ta thôi, theo được cái tiến độ tốc độ của người ta thôi. Rồi tiếp tục nữa phần nữa đó là cái cũng tương đương cũng nghe, đó là cái người ta sẽ có cái từ sai ở trong câu đấy, và các bạn sẽ phải nhận ra từ sai đấy là gì, các bạn sửa lại. Rồi ở đây là các bạn thấy không ạ, you will hear a recording, select the paragraph that best relate to the reporting. Có nghĩa gì, các bạn sẽ phải tự nghe này, sau đó tự tổng hợp với những cái summarize đúng không, phải tổng hợp được cái nội dung chính của bài và các bạn sẽ chọn được ra cái đáp án đúng. Mình sẽ nói qua thôi, sau đó các bạn về nhà các bạn tự luyện tập nhé. Nếu mà buổi hôm sau mình có thời gian thì chắc mình sẽ luyện tập cùng với nhau một cái bài khác của phần PTE này. Ở đây là PTE test 37 nhé. Các bạn có thể về nhà các bạn tự luyện tập trước này, sau đó mình sẽ hôm sau mình sẽ chọn một bài khác để mình luyện tập trung với nhau. Mình thấy là cái phần này thực sự là khi mình muốn luyện mà để nâng cao được cái khả năng tổng hợp, cái khả năng mà để nghe được cái keywords ấy, mình thấy PTE luyện nó khá hay hơn là bên IELTS đúng không? Mình luyện từng kỹ năng một đi. Đây các bạn thấy ở đây là có một số từ để nó khác với cả cái transcription, thì cái từ đấy là gì và các bạn sửa lại. Rồi ở đây sẽ có phần cuối cùng của nó ấy, The new order path của PTE đó là cái đọc cái viết chính tả. Người ta nói vào đầu mình viết nhưng mà người ta sẽ nói gì, người ta nói đúng một lần thôi. Vậy thì cái nhiệm vụ của mình là gì, nghe được cái keywords của cái câu ấy là gì. Khá là hay, đó là khi mà các bạn nghe hoặc các bạn luyện tập một cái tiếng Anh nhé, thì các bạn sẽ có một số cái phần khi người ta đưa cho mình ý tưởng rất là hay và các bạn có thể dùng trong cái bài nói hoặc bài viết của mình. Ví dụ như ở đây cái bài này thì người ta nói về cái vấn đề đó là social media, thì ở đây là children as young as 7 thật ra đây là posting chứ không phải là passing đâu. Posting abusive and damaging comments about the teachers on social network. Đúng không? Thì mình đã thấy có một cái chiều hướng hơi tiêu cực ở trong cái social network là gì đúng không? Thì mình đã có một ý tưởng khá là hay cho cái phần đấy. Hoặc ở đây có một cái bài nữa cũng hay đấy này, đó là về vấn đề kỹ thuật đây. Cái bài này mình cũng thấy khá là hay, đó là Today Science on Science, liên quan đến vấn đề khoa học. Thì ở đây khoa học của người ta nói rất là đơn giản thôi, đó là mọi người sẽ thấy rằng là những cái vấn đề mà khoa học được áp dụng trong cuộc sống hàng ngày này, thì mục đích của nó là gì, để attempt to conquer là như kiểu là chinh phục vậy, conquer the force of nature and aims to give man increasing power, đúng không? Thì khi mà nói về chủ đề khoa học thì mình có thấy là có một số các cụm từ cũng khá là hay ở đây, thì mình có thể áp dụng nó, mình sử dụng nó, mình học thuộc nó, áp dụng nó trong cái bài nói về viết của mình. Rồi các bạn nhớ nhé,
Đây được coi như là một phần bài tập về nhà cho mọi người đi. Luyện tập PTE test 37. Đúng không? Buổi hôm sau mình sẽ làm chung một bài test gì đó với nhau. Tại mình thấy phần này cũng khá là hay. Rồi. Rồi mới cả làm lại các bạn làm luôn cái phần part 4 của cái bài IELTS vừa rồi nữa. Đủ 2 phần bài tập cho các bạn ở nhà. Còn các bạn bên foundation thì nhớ nhé, học thêm, các bạn tự cải thiện thể vựng của mình liên quan vấn đề chủ đề là về đồ ăn, food hoặc là drinking cũng được, đồ ăn thức uống, rồi eating pattern, eating habit, eating routine hoặc là diet, để buổi hôm sau mình sẽ nói nhiều hơn về vấn đề đó. Vậy mọi người, các bạn có hỏi vấn đề gì thì các bạn cứ nhắn trên Zalo nhé, trên group chat. Rồi, cảm ơn mọi người nhé. See you next time. Dạ, cảm ơn cô ạ. Các bạn ơi, mình có để link Facebook để các bạn gửi cảm nhận lên